Đau nghe. Đau nghe, đón đón. Đừng đừng nhớ nghe, đừng nhớ nghe. Đau nghe con gái, đón nghe. Đau đau ngay. Ngồi bên nó không gạo hả chị? Ý là cũng có người bên nó hả? Ủa, hồi xóm em gái hả bé? Đau ngay. Xuống vô chợ cũng thấy rồi, cũng đau lắm này.
chục bên đây đi vậy đâu cũng sợ đông hết chứ. Cuối tuần xuống xuống chỗ Lộc Anh đi chị. Biết đa rồi rón ha, chị nạn trước mới học to. Đau đau rón rón ngay. Đau quá mắng cười. Cái đậu hết rồi, cái thứ nào hết rồi. Nó gọi nó kêu mít.
con mới dốt lên chứ ha. Đù mà mới đá trùm mà từ chân tới đầu mới á. Tặng tặng nó một khúc nữa thì á, chịu ngủ lại một tặng. Như tụi tao là tét được. Cái đó là mình thở mà điện hết tét với đau tét tụi tao. Cái làm ngát luôn á, cái sao cái tao kêu hao hao là đem theo cái mày nó lên tao. Suy nghĩ biết tao mà đem lên một chỗ mà để không cái tao kêu bồi tao để tao là tao ta nhìn cho mi cái thùng lót nó đang bị bỏ vô luôn á. Cái được cái thùng lót nó đựng nó chắc mà không có đựng nó gì á. Cái kêu bỏ vô luôn á. Cái tao kêu à, lấy nha. Chứ lạnh quá. Đem theo một khóc cho cái đó. Cái tao là đem theo một khóc rồi đó. Nhưng mà ông cái gì cũng tắt cái mày nó mở ai buồn. Chị ngủ chị trùm tay nào cái chân điện xón đầu hâm số hâm chín rồi còn ngủ rồi biết em rồi. Em cứ còn nói gì em đi kêu người ta đi lúa em không ai. Thôi chị em lâu ngày mới gặp lên thấy núi rung rõ kinh. Hẹn thấy như đời như hẹn tổng thống nữa. Không mày cũng bận bị lắm mày nghe. Tại mình già hết rồi. Không như hôm bận bận mưa à. Có tưởng sai chẳng hạn. Khi mình mưa. Đứa mua cái nào mụn không đau? Không biết cái không đau. Để đó ta ghim bụng. Mà có mụn ẩn ở dưới do lẫn xe đãi lên tùy người à. Tốt mùa hôi luôn nè. Đau rón à. Rón này, đau nhưng mà rón này. Thôi đừng khóc, đừng khóc, đừng khóc, đừng khóc, đừng khóc. Xin lỗi. Rón mới hết mụn được ngay. Nãy trước mới học to thôi. Lùm mấy hộp to, nẹo hộp to ngay. Nào đồng khắp. Sắp xong rồi, sắp xong rồi. Khác lẫn đa hung á. Đừng khác ngay, đừng gồng ngay. Mẹ nuốt cái em khác á, mẹ đừng nuốt. Rồi sắp xong rồi. Sắp xong rồi, sắp xong rồi. Hai. Trời, em dữ lắm, cố lên, ngay. Rồi rồi rồi, mọc học em mới thôi chị. Rồi, xong rồi. Xong rồi, xong rồi.